Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Các bạn thân mến, tài liệu và hồ sơ là một thứ không thể thiếu trong bất kỳ một công ty nào. Mọi người có thể bắt gặp ở bất kỳ đâu, công việc gì, hoạt động nào. Thực ra các tài liệu, giấy tờ, hồ sơ ở trong các công ty xí nghiệp đều bắt nguồn từ yêu cầu quản lý chất lượng các bạn ạ. Bởi vì để duy trì một hệ thống quản lý chất lượng thì ISO đã yêu cầu các tổ chức làm điều đấy. Và các tổ chức, công ty thường có 4 cấp độ tài liệu và giấy tờ. Liệu các bạn đã biết rõ về 4 cấp độ đó hay là chưa? Nếu chưa thì hãy cùng mình thử tìm hiểu về 4 cấp độ tài liệu đó là gì trong video ngày hôm nay. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn. What we do here is go back. Nha. Hệ thống quản lý chất lượng QMS là một hệ thống được lập thành văn bản thông qua các quy trình, thủ tục và trách nhiệm để đạt được các chính sách và mục tiêu chất lượng. Do đó, nó cung cấp một cách nhất quán sản phẩm và dịch vụ có chất lượng cho khách hàng. Hệ thống quản lý chất lượng giúp điều phối và chỉ đạo các hoạt động của tổ chức để đáp ứng các yêu cầu của khách hàng và quy định hợp đồng để cải thiện hiệu lực và hiệu quả của tổ chức. Thì đương nhiên các tài liệu, quy trình, giấy tờ, hồ sơ sẽ giúp hệ thống quản lý chất lượng thực hiện được những điều đó. Và thông thường các tài liệu hồ sơ ở trong nhiều tổ chức sẽ có nhiều cấp độ khác nhau tùy thuộc vào từng nhiệm vụ tác dụng của nó. Có công ty có 8 đến 9 cấp độ, có công ty lại 6 đến 7 cấp độ. Nhưng theo mình thống kê và tìm hiểu thì thông thường phổ biến nhất sẽ là 4 cấp độ. Thế mình sẽ tóm tắt hai định nghĩa cho các bạn, đó là tài liệu và hồ sơ. Tài liệu là các văn bản hóa các quá trình nhằm giúp cho con người thực hiện tốt các quá trình đấy. Còn hồ sơ là các giấy tờ văn bản được lưu lại nhằm mục đích chứng minh rằng người thực hiện công việc đã triển khai công việc đúng theo yêu cầu thủ tục quy định. Đây là hai định nghĩa mà mình giải thích theo góc nhìn cá nhân của mình nhằm giúp cho các bạn dễ hiểu và dễ hình dung. Còn định nghĩa chuẩn chỉnh theo ISO 9001, ISO và các tiêu chuẩn quốc tế thì nó khá là dài và phức tạp. Do vậy mình sẽ chia sẻ ở các video tiếp theo. Với video này các bạn chỉ cần hiểu đơn giản như thế là được. Ở trong một công ty, tổ chức, nếu áp dụng triển khai theo ISO 9001 thì chúng ta sẽ có một kim tự tháp theo 4 cấp độ tài liệu và hồ sơ như sau. Đó là trên đỉnh của kim tự tháp đó là cấp độ cao nhất, sổ tay chất lượng, Quality Manual. Đứng thứ hai là quy trình, thủ tục làm việc, đó chính là Procedure. Đứng vị trí thứ ba đó là hướng dẫn công việc, Working Instruction. Và cấp độ cuối cùng đó là biểu mẫu hồ sơ, Form and Record. Một hệ thống quản lý chất lượng sẽ không thể tồn tại được nếu thiếu đi bất kỳ một phần nào trong cái kim tự tháp này. Bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu kỹ hơn từng phần nhé. Sổ tay chất lượng là một tài liệu riêng của từng tổ chức. Cuốn sổ tay này xác định cấu trúc và cách sắp xếp hoặc phương pháp thể hiện của hệ thống quản lý chất lượng QMS. Nghe từ sổ tay sẽ có nhiều người nghĩ nó rất là bé, thì chứa làm sao được cả một hệ thống quản lý chất lượng bên trong. Nhưng thực tế không phải như vậy, nó là vấn đề dịch thuật thôi, chứ bên ngoài thì thông thường nó to như một quyển sách hay là cuốn sổ bình thường. Và nếu như một tổ chức nhỏ, cơ cấu vài thành viên hoạt động trong các lĩnh vực kinh doanh đơn giản thì cuốn sổ tay có thể mô tả toàn bộ hệ thống chất lượng ở trong đấy. Nhưng đối với các tổ chức lớn, cuốn sổ tay sẽ cần nhiều hơn là một cuốn, hoặc có thể là dài hơn. Vì vậy, hiện nay để phù hợp nhất, cuốn sổ tay đã tinh gọn hơn rất nhiều. Nó chỉ thể hiện những nội dung chính, tổng quát về các phạm vi quản lý chất lượng, các thông tin liên quan, và đồng thời sẽ đề cập đến các ngoại lệ, hay nói cách khác là các điều khoản mà công ty không áp dụng. Mọi người có thể tham khảo các video trước của mình sẽ thấy các cái điều khoản mà công ty có thể không áp dụng. Trong cuốn sổ tay này có thêm cả các thông tin về tổ chức, chẳng hạn như là tên gọi này, địa điểm này, phương tiện liên lạc này, cần được đưa vào trong sổ tay chất lượng. Các thông tin bổ sung như là đường lối kinh doanh này, mô tả sơ lược về tổ chức này, lịch sử hình thành này, phát triển và quy mô của tổ chức cũng có thể đưa vào cuốn sổ tay chất lượng này. Ngoài ra còn rất nhiều nội dung khác nữa. Cuốn sổ tay chất lượng chính là cấp độ đầu tiên và cũng là cấp độ cao nhất trong kim tự tháp 4 tầng của chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển tiếp cấp độ tiếp theo, đó chính là quy trình, Procedure. Ở cấp độ thứ hai này sẽ có nhiều tên gọi khác nhau tùy thuộc vào từng tổ chức. Với tiếng Anh nó gọi là Procedure.
hoặc là Quality Procedure hoặc là Document Procedure. Còn tiếng Việt thì có doanh nghiệp gọi là thủ tục này, thủ tục được văn bản hóa này, hay là quy trình chất lượng này. Còn đối với công ty tổ chức mình thì mình hay gọi đó là quy trình. Và cái từ quy trình này cũng sẽ đúng và phù hợp với phiên bản của ISO 9001 phiên bản 2015 bây giờ. Quy trình Procedure là một tài liệu được lập thành văn bản nhằm mục đích diễn tả, mô tả một cách chi tiết cách thức, hoạt động, thực hiện một quá trình nào đó. Quy trình được trình bày bằng lời văn này, hoặc là lưu đồ, bảng biểu, hoặc là kết hợp tất cả các yếu tố này lại nhằm mục đích hướng dẫn này, yêu cầu các phòng ban liên quan phải thực hiện theo đúng phương thức, cách thức được quy định và đã được phê duyệt, giúp đảm bảo cho một hệ thống quản lý chất lượng hoạt động có độ hiệu lực và hiệu quả nhất. Với từ quy trình thì các bạn có thể hay nghe cái từ này phổ biến ngoài đời sống hơn là cái từ sổ tay chất lượng. Người ta hay nói là làm theo quy trình này, tuân thủ theo quy trình này. Thì những cái câu nói này bắt nguồn từ cái từ quy trình trong hệ thống quản lý chất lượng này. Quy trình có vai trò quan trọng trong việc định hướng tổ chức thực hiện đúng theo các yêu cầu của ISO lẫn của các yêu cầu của khách hàng. Cũng giống như cuốn sổ tay quy trình bao gồm những thành phần sau đây. Về nội dung, nó sẽ bao gồm tên gọi, mục đích này, phạm vi áp dụng, trách nhiệm và quyền hạn, mô tả hoạt động, flowchart, biểu mẫu, hồ sơ. Thêm nữa, để cung cấp đầy đủ thông tin hơn thì trong quy trình Procedure họ có thêm những cái phần phụ lục, những điều khoản bổ sung. Và một số thông tin quan trọng ở bên ngoài quy trình cũng phải thể hiện, đó là nội dung xem xét, phê duyệt và soát xét. Sẽ có một số bạn thắc mắc soát xét là gì? Soát xét trong phiên bản tiếng Anh là revision. Phiên bản tiếng Việt tiêu chuẩn Việt Nam người ta dịch là soát xét. Nhưng theo kinh nghiệm của mình thì để cho dễ hiểu thì sẽ dịch là từ phiên bản thì sẽ phù hợp hơn. Tức là trong quy trình sẽ có xem xét này, phê duyệt và phiên bản. Hay tiếng Anh sẽ là review, approval và revision. Nếu có thể thì phần nội dung các phiên bản sửa đổi cũng có thể để trong phần nội dung của quy trình. Đó chính là cấp độ thứ hai. Và bây giờ chúng ta chuyển sang cấp độ thứ ba. Đó chính là hướng dẫn công việc, working instruction. Hướng dẫn công việc được ISO định nghĩa là mô tả một hoạt động trong một quy trình của cơ sở bất kỳ và cung cấp chi tiết về cách thực hiện và ghi lại các nhiệm vụ. Cấu trúc này, hình thức và mức độ chi tiết của yêu cầu thì phụ thuộc vào mức độ phức tạp của công việc, phương pháp được sử dụng, đào tạo được thực hiện hoặc là năng lực của nhân viên thực hiện. Tức là Working Instruction sẽ mô tả rất cụ thể, chi tiết về các cách thức thực hiện nghiệp vụ. Nó sẽ ngắn gọn, xúc tích hơn quy trình Procedure rất nhiều. Thường thì nó sẽ được trình bày theo kiểu là các bước 1, bước 2, bước 3, giúp cho người thao tác, người thực hiện công việc có một cách chuẩn chỉnh và đúng yêu cầu nhất khi thực hiện công việc. Ví dụ như trong hình ảnh ở đây, hướng dẫn công việc mô tả người công nhân cách thao tác, cách điều chỉnh máy móc, đơn giản là cách bấm 3 cái nút xanh, vàng, đỏ. Hay đây là một ví dụ khác, Working Instruction được tạo ra để hướng dẫn cho người vận hành cách lắp ráp chi tiết. Bước 1, bước 2, bước 3 là gì? Hướng dẫn công việc sẽ được phát sinh ra từ quy trình của Procedure, nhưng tùy thuộc vào từng quy trình sẽ có hay là không hướng dẫn công việc. Có những quy trình thì không cần thiết phải có Working Instruction. Thông thường những quy trình cần hướng dẫn những công việc là dành cho những người thao tác này, thợ vận hành, người công nhân. Họ là những người lao động chính, thao tác trực tiếp nên không thể cầm một quy trình của Procedure rất là dài khó hiểu để làm việc được. Họ cần những tài liệu ngắn gọn, xúc tích, đó chính là hướng dẫn công việc, Working Instruction này. Đó chính là cấp độ thứ 3 của kim tự tháp trong ngày hôm nay, hướng dẫn công việc. Và bây giờ chúng ta chuyển xuống cấp độ thứ 4, biểu mẫu và hồ sơ. Biểu mẫu trong tiếng Anh người ta gọi là form, được ISO xác định là biểu mẫu giúp xây dựng và duy trì ghi lại dữ liệu, thể hiện sự phù hợp với những yêu cầu của hệ thống quản lý chất lượng. Nói một cách đơn giản, biểu mẫu là một hoặc nhiều trang giấy đã có sẵn, đã điền sẵn những nội dung bố cục trước đó rồi. Việc của người dùng, người sử dụng là nhập các thông tin, nội dung cần thiết vào biểu mẫu một cách chuẩn chỉnh và chính xác là được. Mình sẽ lấy ví dụ gắn bó với cuộc sống hàng ngày. Mọi người có thể dễ dàng thấy các biểu mẫu này ở khắp mọi nơi. Ví dụ như là sinh viên muốn làm thẻ
vé tháng xe buýt thì ra bến xe xin tờ giấy đăng ký làm vé tháng rồi nhập thông tin cá nhân, trường học vào. Nếu mà có một cặp đôi nào sắp cưới thì sẽ đến Ủy ban Nhân dân xã, phường xin tờ đăng ký kết hôn, rồi sau đó điền thông tin cần thiết của vợ chồng sắp cưới, quê quán các kiểu vào rồi nộp cho ủy ban. Biểu mẫu trong công ty cũng tương tự như thế, như là các yêu cầu mua hàng này, phiếu kiểm kê hàng hóa trong kho này, biên bản bàn giao hàng này, báo cáo hàng hỏng, hàng lỗi, non-conformance report, báo cáo sự không phù hợp. Hoặc là kể cả khi nghỉ việc thì chúng ta cũng có đơn xin nghỉ việc, đơn xin thôi việc. Tất cả những đơn này, yêu cầu này, mẫu đơn này, mẫu đăng ký này đều được gọi chung là biểu mẫu form. Và người dùng, các nhân viên của công ty cũng cần nhập các thông tin cần thiết vào là được, để chứng minh rằng họ đang làm đúng các yêu cầu của một quy trình nào đó. Và lưu ý, biểu mẫu cũng có tiêu đề, mã số này, số hiệu nhận biết này, phiên bản này, ngày phát hành và trực thuộc quy trình gì trong nội dung của nó. Khi mà biểu mẫu được sử dụng, tức là biểu mẫu được điền các thông tin cần thiết vào đầy đủ rồi, thì nó sẽ trở thành hồ sơ. Và hồ sơ sẽ theo yêu cầu của ISO 9001 sẽ được lưu giữ tùy thuộc vào các quá trình này, mức độ quan trọng của quá trình mà tổ chức đặt ra. Như vậy là mình đã nói về 4 cấp độ tài liệu giấy tờ phổ biến nhất dành cho hệ thống quản lý chất lượng trong một công ty cho các bạn rồi. Nhất là các công ty nào áp dụng ISO 9001 ấy, thì 4 cấp độ tài liệu hồ sơ này là bắt buộc phải có. Bởi vì bằng việc sử dụng các cái cấp độ tài liệu hồ sơ này khác nhau hàng ngày thì tổ chức sẽ duy trì được hệ thống quản lý chất lượng một cách hiệu lực và hiệu quả, đem lại những lợi ích thiết thực cho công ty như là phòng ngừa các sai lỗi này, tiết kiệm thời gian đào tạo truyền đạt này, thống nhất một phương pháp thực hiện chung nhất cho tất cả tổ chức. Và khi đến kỳ đánh giá audit ấy, thì với 4 cấp độ tài liệu hồ sơ này nó sẽ là bằng chứng cụ thể nhất để chứng minh rằng tổ chức bạn thỏa mãn các yêu cầu của ISO 9001. Video sau mình sẽ nói về cách xây dựng 4 cấp độ tài liệu hồ sơ này trong bất kỳ một tổ chức nào cho các bạn. Hãy like và ấn theo dõi kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye.